Các em thân mến, hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp cái đề thi vào lớp 10 năm ngoái nha các em. Bài hình học. Bài số 8. Cho tam giác ABC có 3 góc nhọn nối tiếp đường tròn tâm O. AB nhỏ AC. Gọi D là điểm trên cung nhỏ BC, sao cho DB nhỏ hơn DC. Từ D kẻ DE vuông góc với BC, E thuộc BC. Kẻ DF vuông góc với AC, F thuộc AC. Đường thẳng EF cắt tia AB tại K. Câu A. Chứng minh tứ giác CDEF nối tiếp và DFE góc DFE bằng góc DAB. Câu B. Chứng minh tứ giác DKBE nối tiếp và DB nhân cho DF bằng DA nhân cho DE. Câu C. Gọi EG lần lượt là trung điểm của AB, EF. Chứng minh EG vuông góc với DG. Thì người ta cho cái hình này các em. Cho tam giác ABC này nối tiếp đường tròn và nó có 3 góc nhọn. ABC đều là nhọn. Rồi trên cung BC, trên cung nhỏ BC này ta có hai cái cung lớn BC là bên đây và bên đây là cung nhỏ BC. Ta lấy điểm D, từ D ta kẻ vuông góc với BC, rồi từ D ta vuông kẻ vuông góc DF vuông góc với AC. Thì cái dữ kiện đó mình làm được câu A rồi các em. Câu A là người ta biểu là chứng minh tứ giác CDEF nối tiếp. CDEF nối tiếp. Ta nối CD lại. Thì câu A như thế nào? Câu A là mình có nè. Ta có góc đây là góc DEC là bằng DFC. Thầy ghi gọn thôi em, là bằng 90 độ. Như vậy mình nói một câu là D và F là hai góc có đỉnh kề nhau và cùng nhìn DC dưới một góc bằng nhau là góc vuông. Cho nên tứ giác CDEF nối tiếp. EF nối tiếp. Mình tự nói nha. Rồi là xong câu A. Và góc DFE lại góc đây bằng DFE bằng DAB. Như vậy muốn có DAB mình phải nối lại. Mình nói lại câu A nha. Câu A là vì ta có góc E bên này nè bằng góc F bên này. Hai góc có đỉnh kề nhau nè, cùng nhìn DC dưới một góc vuông nè. Cho nên CDEF là nối tiếp đường tròn. Và cái đường tròn nó đi qua 4 đỉnh là CDEF. Nó có đường kính là CD luôn. Và tâm nó sẽ nằm ở giữa của DC này, trung điểm của DC. Đó. Rồi qua câu B thì người ta biểu là chứng minh là gì? DFE bằng DAB. DFE bằng DAB. Đây. Thì mình cho đây là góc 1 đây, F1 này, góc A1, bởi vì đây góc với góc rất là nhiều góc. Còn mình nói 3 điểm thì nó hơi dài, khó hiểu. Thì mình lý luận là vì C bằng F là hai góc nội tiếp cùng chắn cung ED của đường tròn ngoại tiếp tứ giác CDEF. Thì mình chỉ cần ghi như thế này thôi. C1 bằng F1 vì cùng chắn cung DE. Mà C1 thì là bằng A1 vì cùng chắn cung C1 này nó cùng chắn cung BD. A1 nó cũng chắn cung BD. Mà C1 bằng A1 thì cùng chắn cung BD. C1 bằng F1, C1 bằng A1 có nghĩa là F1 bằng A1.
F1 bằng A1. Mà F1 của mình đây chính là DFE. DFE. A1 của mình đây chính là DAB. DAB. Đây là điều phải chứng minh. Rồi là xong câu số 1 các em. Qua câu số 2. Qua câu B. Chứng minh tứ giác DKBE nội tiếp. Chứng minh tứ giác nè, DKBE nội tiếp. Thì mình nhìn vô đây mình thấy là có góc E cho nên là vuông rồi nè. Muốn mà tứ giác nội tiếp thì tổng hai góc đối phải là 180 độ. Bởi vì cái vòng tròn mình là 360 độ. Mà góc nội tiếp, hai góc nội tiếp thì bằng góc nội tiếp thì bằng nửa góc ở cung bị trắng thôi. Tức là hai góc nội tiếp của mình chỉ có 180 độ thôi. Thì muốn chứng minh tứ giác DKBE nội tiếp thì ta có đây là góc vuông rồi nè. DEB là nội tiếp là bằng góc vuông rồi. Ta phải đi chứng minh được là DKB là vuông nữa. Thì muốn chứng minh cái DK vuông này ta nhìn qua cái tứ giác là DKAF. Như vậy mình xét tứ giác này. Xét tứ giác DKAF có gì? Có A1 bằng F1. Mới nói trên đây rồi. Mới câu đây rồi. Thì như vậy tứ giác này nó có hai cái đỉnh kề nhau, cùng chắn cùng nhìn KD dưới một góc là bằng nhau. Mình suy ra luôn. Suy ra là DKAF nội tiếp đường tròn. Vì gì đó? Vì có hai góc A1, F1 kề nhau, cùng nhìn DK dưới một góc bằng nhau. Rồi như vậy thì mình sẽ suy ra được. Mình sẽ suy ra được nè, AKD cộng cho AFD bằng 180 độ. Mà AFD đã là bằng 90 độ rồi, nên AKD bằng 90 độ. Rồi AKD bằng 90 độ có nghĩa là BKD này là góc này là 90 độ, thấy chưa? AKD thì cũng giống BKD thôi. Bây giờ mình nói xét tứ giác DKBE. DKBE có nè, BED bằng 90 độ là giả thuyết. Hồi nãy mình vẽ vuông rồi. Rồi BKD bằng 90 độ mới vừa chứng minh bên đây. Mới vừa chứng minh cái tứ giác lớn này. Đây 90 nè. Thì suy ra đây 90 nè. Thì tứ giác lớn này là nội tiếp. Quay qua cái tứ giác nhỏ này DKBE này có góc E bằng 90 độ, K bằng 90 độ. Thì mình suy ra BED cộng BKD là bằng 180 độ. Hai góc đối có tổng bằng 180 độ thì tứ giác đó là tứ giác nội tiếp đường tròn. Như vậy mình suy ra đây là DKBE nội tiếp. Suy ra DKBE nội tiếp. Và cái vế thứ hai là người ta biểu chứng minh DB nhân DF là bằng DA nhân DE. Thì đây là cái dạng chứng minh tam giác đồng dạng đó em. Đây mình phải đưa về cái tỷ số này nè, DB nhân DF nè
thì chân chéo á, DB nhân DF bằng DA nhân DE. Thì đây chính là mình xét tứ giác, là mình xét cái tam giác là DBA. DBA nhìn như đây mình thấy là DBA nè, nói DBA là nè, nói DBA lại, và đây là DEF. DEF đây là DBA. Thì nói luôn DBA này, hai cái tam giác này nó có cái góc F1 này bằng A1 này nè, và nó có góc thứ hai này nè, góc D này là D1 đi. D1 này nó bằng C2. D1 bằng C2 vì cùng chắn cung EF. Mà C2 này thì nó lại bằng cái góc D2 này. Bằng góc D2 này, góc tới đây thôi nha, vì nó có cùng chắn cung AB. Nói lại này, C2 nè cùng chắn cung AB nè, cái D2 này là cùng chắn cung, ở giữa này có góc nhỏ nhỏ nữa nha em, ở dưới đây có góc nhỏ nhỏ này nè, cái góc một này từ đây, từ cái từ DE này qua tới cái DF thôi, còn cái góc D này đều từ DA qua DB thôi, còn ở giữa này có một góc nhỏ nhỏ nữa nha, đừng có dễ qua luôn là nó dính vô không được nữa đó. Rồi như vậy cái góc này, góc D2 bằng C2 vì cùng chắn cung AB, mà C2 thì là bằng C1 vì cùng chắn cung EF. Như vậy mình có cái D2 này bằng D1, ta có F1 bằng A1, D1 bằng D2, thì có nghĩa là hai cái tam giác DEF và DAB này nó có hai góc bằng nhau, nên nó suy ra nó đồng dạng. Rồi bây giờ tôi nói nè, tao phải làm nè, xét nè, xét tam giác DBA và tam giác DEF có A1 bằng F1, A1 bằng F1 đây, chứng minh trên rồi, chứng minh trên. C2 bằng D1 vì cùng chắn cung là F, chung cung là mình gạch cái dòng ở trên nè. Rồi D2 thì bằng C2, tức là C2 nè bằng D2, C2 bằng D2 vì cùng chắn cung AB. C2 bằng D1, C2 bằng D2, bắt cầu qua thì tới đó D1 bằng D2, có nghĩa là D2 bằng D1. Từ cái số 1 chỗ này và số 2 chỗ này, A1 bằng F1, D2 bằng D1, từ 1 và 2 này ta suy ra 1 và 2, từ 1 và 2 suy ra tam giác DBA đồng dạng với tam giác DEF. Rồi giờ mình nhìn vô cái tam giác này mình nói thôi, là mình có DB này, từ đây qua đây là 2 nè, là DB này, DB trên DF này, DB trên DF bằng DA trên DF, DB trên DE, DB trên DE này, bằng DA trên DF. Rồi mình nhân chéo lên, mình sẽ có là DB nhân cho DF bằng DA nhân cho DE. DB nhân DF bằng D, DB nhân DF bằng DA nhân DE.
Rồi, như vậy điều phải chứng minh. Điều phải chứng minh là xong câu B rồi các em. Xong câu B rồi, bây giờ mình qua câu C. Câu C là EG lần lượt là trung điểm của AB và F. EG lần lượt là trung điểm của AB này và EF. Như vậy trên AB này mình lấy trung điểm là đây mình có một cái điểm Y. Và EF mình lấy một điểm, đây là trung điểm, đây là G. Chứng minh EG vuông góc với DG. EG vuông góc, EG nè vuông góc với DG. EG vuông góc với DG là mình chứng minh nó vuông góc tại đây. Mà mình nhìn rộng ở đây mình thấy chỗ này có vuông nè, thì mình nghĩ ngay là mình phải đi chứng minh là DKEG nối tiếp. Muốn có DKEG nối tiếp thì mình phải chứng minh cái góc chỗ này các em. Cái góc G1 này nè bằng cái góc Y1 này. Đó là nó cùng nhìn cái cạnh, nó cùng nhìn cái cạnh DK này nè. Đây nè, GK nè, GD nè, rồi ID IK nè, cùng nhìn cái cạnh DK dưới một góc này bằng nhau nè. Nếu mình có cái Y1 bằng G1 thì là cái tứ giác DKEG nối tiếp. Khi có DKEG nối tiếp thì ta sẽ có góc K cộng góc G là bằng 180 độ. Mà góc K đã bằng 90 độ rồi thì suy ra góc G này bằng 90 độ. Thì khi đó DG này nó sẽ vuông góc với EG. Như vậy theo cái hướng đó ta sẽ chứng minh hai cái góc Y1 bằng G1. Nhưng mà nó có một cái rất là hay. Có một cái rất là hay ha. Là đây. Có một cái rất là hay nè. Ta có góc DBA đồng dạng với tam giác DBA đồng dạng với tam giác DEF. Đây, DBA đồng dạng với DEF. Thì mình nối cái Y này lại, Y là cái trung điểm này, trung điểm AB, G là trung điểm EF. Thì mình nối lại nha. Tam giác DAB đồng dạng với tam giác DEF thì cái tam giác DBI nó cũng đồng dạng với tam giác DEG. Đó. Vì sao? Vì nè, vì tam giác DBA nè đồng dạng với tam giác DEF nè, thì mình suy ra được cái gì nè? Mình suy ra được là góc B đây nè bằng góc E nè, đúng không? Góc E nè. Rồi gì nữa? DB chia DA là bằng DE chia DF. Mà DB thì bằng 2 lần BI. DB là bằng 2 lần BI trên DA. Không, lộn này. Mình có là BA chia cho BD. Nhầm các em. Nói lại là tam giác DBA đồng dạng với tam giác DEF. Thì mình suy ra được góc B bằng góc E. Và tỷ số giữa góc B và hai cái cạnh giữa góc B và hai cạnh giữa góc E này là nó bằng nhau. Tỷ số giữa hai cạnh góc B là gì? Là BA chia BD. Là bằng EF chia AD. EF chia AD. Mà BA thì bằng là 2 lần BI. Cho nên chỗ này mình chuyển thành là 2BI trên BD. Mà EF thì bằng 2 lần EG.
trên cho ED. Thì số 2 với số 2 này nó giống nhau, mình gạch bỏ đi. Thì mình phải có tỷ số này không? Thì mình suy ra được cái tỷ số này là BI chia BD, BI chia BD bằng EG chia ED. Kết hợp với góc B bằng góc E nữa. Thì từ đây mình suy ra tam giác DBI đồng dạng với tam giác DBI đồng dạng với tam giác là DEG. Đó. Thì hai cái tam giác đồng dạng rồi thì mình suy được là cái góc Y1 này bằng cái góc G1. Y1 bằng G1. Rồi, Y1 bằng G1 rồi nha. Mình quay qua đây, mình có Y1 bằng G1 nè. Y1 bằng G1. Y1 bằng G1 thì mình nói là tứ giác DKIG có hai đỉnh IG kề nhau cùng nhìn DK dưới một góc bằng nhau. Mình suy ra DKIG nội tiếp đường tròn á, người ta ghi gọn là nội tiếp thôi. Nội tiếp rồi á mà suy ra là DKI, góc DKI bằng góc DGI mà không, hai góc này cộng nhau bằng 180 độ mà gì mà DKI bằng 90 độ. Đây 90 độ rồi thì suy ra chỗ này bằng 90 độ luôn, tại vì cộng lại mới ra 180. Suy ra DGI bằng 90 độ. Như vậy suy ra là gì đây? Suy ra ta biểu là EG vuông góc với DG. EG vuông góc với DG thì góc này mới 90 độ được. Suy ra EG vuông góc với DG này là điều phải chứng minh. Là xong rồi các em. Rồi như vậy đến đây là cái đề của chúng mình đã hoàn thành. Và thầy tiếp tục sẽ làm tiếp những cái đề nữa cho các em. Và các em nhớ bấm đăng ký kênh và like giùm thầy nhé. Xin cảm ơn các em rất nhiều. Xin chào tạm biệt các em.